Sông trường hoa phượng nở rồi, mình ngồi nhìn bạn bồi hồi luyến thương. Phượng hơi đỏ thắm tơ hương, dấu cành hoa phượng má hiền gửi trao. Đó là tựa đề cho bài thơ Phe Sầu Phượng Vương, thơ tác giả Chính Phùng, qua giọng văn của Thanh Hương. Xin mời các thi hữu của anh chị em thưởng thức. Xuân trường hoa phượng nở rồi, mình ngồi nhìn bạn bồi hồi luyến thương. Phượng rơi đỏ thắm tơ hương, dấu cành hoa phượng má hương gửi trao. Lòng bao yêu quý nghẹn ngào, dõi theo ánh mắt lẽ nào về quặn thắt lòng ta, vì là 3 tháng cách xa em rồi. Sân trường ghế đá nắng ngồi, viết thơ liễu bút để rồi em nào có đâu hay, từ lâu anh đã đắm say mến tình. Nhặt hoa phượng bướm ghép mái vào trong liễu bút thật xinh trao nàng, ghép tim cánh phượng hai hàng, lệ rơi ướt thân giấy cha mấy trang bạn làm. Tay run mấy nét đành can, tiếng ve vang khắp chẳng hàm lại buồn. Cười nói ghét anh luôn, bỗng dưng tiếng trống báo còn chỉ đâu. Đây là lần cuối gặp nhau, không ngờ em lại để sầu vương. Trời thì nắng lực dần ngang, một năm đã hết nở làng
để mà gặp mặt gửi trao duyên tình. Bây giờ em chắc càng xinh, không ngờ kiếp mãi đinh linh nàng còn. Ai ngờ lòng dạ trọn đời nửa kiếp chẳng còn gặp. Hè về phượng đỏ người đâu, thôi thì suốt kiếp bể dấu tình sầu.